Chào mừng các bạn đến với kênh Dây Đeo Kỹ Năng, chuyên kênh chia sẻ kỹ năng đoàn, hội, đội, thiếu nhi và các chủ đề cuộc sống. Mình là Thọ, và như đã hứa, hôm nay mình sẽ thực hiện video chia sẻ về kỹ năng nhận màu sờ, cách để các bạn có thể tục nhanh, nhớ lâu và nhận nhanh. Hy vọng với video này sẽ giúp ích cho các bạn trong công tác đoàn, hội, đội. Nào, bây giờ chúng ta cùng bắt đầu. Vì sao nên nhớ mã mộc sờ? Thử tưởng tượng bạn lạc trên một hoang đảo, trong tay bạn chỉ có một cái đèn pin, cùng lúc đó có một con thuyền đang đi ngang qua hòn đảo. Bạn cần phải làm gì đó để phát tín hiệu cầu cứu. Bạn dùng đèn pin phát ra tín hiệu mã mộc sờ SOS, tịch tịch tịch, tè tè tè, tịch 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 mà bạn đã biết. Con thuyền cứ thế đi qua mà không dừng lại hòn đảo để cứu bạn, chỉ vì những người trên tàu không biết mã mộc sờ là gì. Cái này thấy quen quen, bạn lên Google tìm kiếm mộc sờ, nó đều có câu này. Bạn hãy quên nó đi, bởi vì đơn giản, bạn lạc trên đảo hoang thì chắc chắn bạn phải tìm mọi cách để có thể la hét, kêu cứu, dùng khói, vân vân, để người khác có thể nghe thấy bạn để cứu bạn, chứ không phải dùng đèn pin để phát mộc sờ. Thay vì vậy, bạn hãy tưởng tượng bạn đi tham gia cắm trại hay dã ngoại do tổ chức của bạn tổ chức. Ban tổ chức phát tín hiệu mộc sờ truyền tin tính điểm cho các đơn vị tham gia. Nghe tiếng còi, ai cũng lấy giấy bút ra nhận bản tin và chạy đi nộp. Còn bạn dường như không hiểu người ta làm gì, hay bạn không biết nhận mộc sờ. Suy nghĩ và cảm giác của bạn lúc ấy thế nào? Và rồi bạn thấy video này và bạn xem nó. Ở video này mình sẽ chia sẻ toàn bộ những kiến thức về mộc sờ mà mình có, bao gồm cách học một nhanh nhất và nhớ lâu, cách luyện tập và cách nhận mộc sờ nhanh, chính xác nhất. Vậy mật mã mộc sờ là gì? Mã mộc sờ hay móc sơ hay móc hay mọt là loại mã hóa ký tự dùng để truyền các thông tin điện báo. Mã mộc sờ được họa sĩ và nhà phát minh Samuel Morse tạo ra năm 1837 và được sử dụng lần đầu trong điện báo năm 1844. Trước đó, ông đang làm việc xa nhà thì có người cưỡi ngựa đến báo là vợ ông đang bị bệnh. Ông vội vã quay về nhà nhưng đoạn đường đi rất xa. Khi ông về tới nhà thì vợ ông đã qua đời và được đem đi chôn cất. Thất vọng về sự chậm chạp của truyền tin bằng ngựa, ông đã nghĩ ra mã mộc sờ truyền bằng tín hiệu điện tử. Ông ấy đã gửi một tin nhắn điện báo đầu tiên từ Washington DC tới Baltimore, Maryland, mà tin nhắn chỉ gồm những dấu chấm và dấu gạch ngang, và người nhận phải giải mã chúng thành ký tự tiếng Anh. Đó chính là hệ thống mã hóa các chữ cái, số, ký tự đặc biệt thành các phần ngắn ký hiệu bằng dấu chấm và phần dài ký hiệu bằng dấu gạch. Ngoài ra, các phần ngắn dài này còn có thể biểu hiện bằng âm thanh, ánh sáng, hình tay, rõ hoặc cờ. Thì các phương tiện có thể dùng truyền tin như là tù và, hoặc là còi, hoặc là mình có thể dùng hai lá bài, bài đỏ và bài đen thì quy ước với nhau là tượng trưng cho tịch và tè. Thì lúc phát bản tin mình sẽ đánh ra các con bài để người nhận có thể hiểu được, hoặc là mình sẽ chỉ vào một cái nắp chai màu đỏ hoặc là màu xanh thì người nhận sẽ hiểu là tín hiệu mộc sờ là hai màu đó. Hoặc là mình cũng có thể dùng tay để mình phát tín hiệu mộc sờ như thế này. Sau phát minh này thì một cuộc cách mạng về liên lạc trên chiến trường trong quân đội đã diễn ra. Mã mộc sờ được dùng nhiều trong Thế chiến thứ nhất và thứ hai, và nó là một phần quan trọng của lịch sử thế giới. Hệ nhị phân cũng có cách mã hóa tương tự với việc chỉ dùng hai ký tự 0 và 1. Nó quan trọng trong tương tác kỹ thuật. Quy tắc tạo bản mã mộc sờ. Để học cách viết và giải mật mã mộc sờ,
thì bạn cần nắm rõ các quy tắc sau đây. Những chữ cái thường xuyên được sử dụng trong tiếng Anh sẽ được ưu tiên mã hóa ngắn hơn. Một dấu chấm là tịch thì bằng một đơn vị thời gian. Một gạch tè là bằng 3 đơn vị thời gian. Tất cả phụ thuộc vào trí tưởng tượng và kinh nghiệm của bạn để nghe mã 1 giờ qua tín hiệu truyền đến để căn thời gian ra chuẩn. Đây mình sẽ thổi thử tín hiệu tịch và tè như thế nào. Đây là tín hiệu tịch là 1 chấm. Và đây là tín hiệu tè là 1 gạch. Mã 1 giờ quốc tế. Bảng mã 1 giờ chữ và bảng mã 1 giờ số theo quy ước của quốc tế. Ngoài ra còn có bảng mã hóa 1 giờ dành cho các ký tự đặc biệt. Các bạn có thể theo dõi trên màn hình. Mã 1 giờ tiếng Việt. Để dùng cho tiếng Việt, các chữ cái đặc biệt và dấu được mã hóa theo quy tắc chữ gõ telex. Các bạn có thể theo dõi trên màn hình. Cách nhớ mã 1 giờ nhanh và lâu quay. Các phương pháp trên mạng. Ở video này mình không đánh giá cách nào sẽ tốt hơn cách nào. Mình chỉ đưa ra nhận xét dựa trên kinh nghiệm của bản thân. Còn việc chọn học theo cách nào là tùy ở bạn. Đầu tiên, tháp 1 giờ. Các bạn theo dõi trên màn hình. Một nửa bên trái, nếu đi về phía bên trái là tè, đi lên là thêm tịch. Một nửa bên phải, nếu đi về phía bên phải là tịch, đi lên là tè. Khuyết điểm của cách này, bạn phải học thuộc tháp 1 giờ này trước. Nhìn chúng rất phức tạp nên rất khó khăn để nhớ được. Tốn thời gian đi theo hình cây để đến từ cần tìm. Như thế, bạn rất khó để truy xuất trực tiếp tới từng chữ cái ngay lập tức. Cách thứ hai, mã hóa theo hình ảnh. Bạn vẽ các chữ cái và đặt các chấm, gạch, tịch, tè vào chúng. Khuyết điểm của cách này, bạn có thể thuộc nhanh nhưng bạn học như kiểu học vẹt, tức là phải vẽ đi vẽ lại nhiều lần hình ảnh để nhớ, mà chúng thì không tạo ra được liên kết gì để ghi nhớ dài hạn. Mặc dù dùng hình ảnh nhưng một từ bạn phải tạo ra thêm nhiều quy tắc để nhớ. Ví dụ, chữ Z, bạn phải nhớ thêm quy tắc gạch ngang nằm phía trên, còn gạch ngang phía dưới thì lại là 2 chấm. Thay vì chỉ nhớ 11, tức là một chữ cái một hình ảnh, thì bây giờ bạn phải nhớ 13, tức là một chữ cái một hình ảnh kèm theo quy luật gạch phía trên cắt gạch phía dưới, rồi đường chéo của chữ Z là dấu gạch chứ không phải 2 chấm. Khó khăn gấp 3 lần. Cách này thì hữu ích khi bạn phát tín hiệu 1 giờ cho người khác nhận, còn khi bạn là người nhận thì phải tốn nhiều bước để chuyển chấm gạch liên tưởng sang ký tự. Thứ ba, cách nhớ mã 1 giờ bằng liên tưởng. Đó là mã hóa chấm gạch thành một cụm từ có ý nghĩa. Ở đây người ta quy ước những từ 3 chữ cái trở xuống là tịch là chấm, và trên 3 chữ cái là tè là gạch. Và cụm từ quy ước đó phải bắt đầu bằng chữ cái mà chúng ta cần nhớ. Dưới đây là bảng mã hóa mã 1 giờ thành cụm từ dễ nhớ. Các bạn có thể theo dõi trên màn hình. Khuyết điểm, bạn có thể thuộc nhanh nhưng nó không hữu ích khi bạn phát hoặc nhận 1 giờ, vì bạn phải tốn một bước nữa để chuyển chấm gạch liên tưởng sang ký tự và ngược lại. Cách học 1 giờ của Thọ. Không có gì khác ngoài việc bạn sẽ học bảng 1 giờ từ A đến Z, nhưng không phải bạn ngồi học vẹt kiểu A là tịch tè, B là tè tịch tịch tịch, mà thay vào đó bạn hãy sắm cho mình một cái còi 1 giờ. Bạn sẽ học thông qua cách thổi. Như thế vừa thuộc được chữ mà vừa luyện cách phát bản tin 1 giờ. Lỡ đâu Sony được mời đi làm ban tổ chức thì sao? Cách học như sau. Đầu tiên, bạn thổi từng ký tự từ A đến Z trước, thổi đi thổi lại nhiều lần. Bước 2, thổi sang các chữ số từ 1 đến 9 và số 0, và ký tự đặc biệt là chữ CH, tè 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 tè.
Bước 3. Bạn thử thổi ghép các ký tự thành từ có nghĩa. Tập cảm nhận được thời gian ngắt giữa các ký tự, giữa các từ với nhau. Bước cuối cùng, bạn phát một bản tin bằng một từ hoàn chỉnh theo cú pháp. Một hồi tề dài là chữ T. Mục đích tạo sự chú ý của người nhận. 3 lần chữ NW. NW là viết tắt của New Right. Tè tịch, tịch tịch tè 3 lần. Sau đó sẽ đến nội dung bạn cần phát. Và cuối cùng sẽ kết thúc bằng chữ AR. Tịch tè tịch 3 lần. Và bây giờ mình sẽ thử cho các bạn nghe ha. Và bây giờ đến nội dung bạn cần phát. Sau khi phát nội dung xong, chúng ta sẽ kết thúc bằng chữ AR 3 lần. Cách nhớ mã 1 giờ dành cho con số. Bạn mã hóa thành một bàn tay. Mỗi con số tượng trưng cho số ngón tay duỗi ra và vị trí của chúng theo quy luật sau đây. Các bạn có thể theo dõi trên màn hình. Mỗi ngón tay xòe ra từ vị trí ngón cái cho các số từ 1 đến 5. Sau đó cụp ngón tay lại từ vị trí ngón cái cho các số từ 6 đến 9. Và cuối cùng là 0. Ngón tay xòe ra quy ước là tịch. Ngón tay cụp vào là tè. Thực hành luyện tập và nhận mã 1 giờ. Thứ nhất, nghe 1 giờ thường xuyên. Trên Google có khá nhiều video, file MP3 hoặc là app giúp bạn luyện 1 giờ. Hãy chú ý những quãng ngừng giữa các ký tự cũng như tiếng hiệu tịch tè của từng ký tự. Nếu cần, bạn có thể điều chỉnh tốc độ chậm lại để dễ dàng lắng nghe. Hãy nên nghe từ tốc độ chậm khi mới bắt đầu và tăng dần khi đã nhuần nhuyễn. Thứ hai, dịch sách hoặc bất cứ dòng chữ gì bạn thấy sang mã 1 giờ. Khi mới bắt đầu, hãy dịch những câu ngắn gọn, đơn giản, sau đó nâng dần độ khó lên. Đây là chiến lược học tập hữu ích giúp bạn đạt được mục tiêu về tốc độ. Ví dụ, nếu bạn muốn mã hóa 5 từ trong 1 phút, mỗi trang sách có khoảng 10 từ, thì bạn nên cố gắng hoàn thành mỗi trang trong 2 phút. Cách này sẽ giúp bạn nhớ và phát bản tin 1 giờ tốt hơn. Thứ ba, học cùng một người bạn. Nếu quen biết ai cũng đang học mã 1 giờ, thì hai bạn có thể là đôi bạn cùng tiếng. Dùng mật mã để chào nhau, trao đổi những ý tưởng hay câu đùa đen tối bằng mã 1 giờ, hay một người phát và người kia nhận và ngược lại. Bạn sẽ có hứng thú học tập hơn nếu có một người bạn làm động lực và khiến mọi thứ thú vị hơn. Hoặc là bạn có thể tạo một bộ flashcard để chơi đố cùng bạn bè hoặc người yêu. Gửi tin nhắn bằng cách chấm và gạch thay vì dùng ngôn ngữ thông thường mà chỉ có bạn và người nhận hiểu. Cuối cùng, thay cho lời kết Thọ muốn nói, đừng nản chí. Học mã 1 giờ không dễ và bạn không thể thông thạo chỉ trong một đêm. Cũng như các kỹ năng khác, mã 1 giờ cần luyện tập nhiều thì mới giỏi được. Mang theo bảng chữ cái 1 giờ để thuận tiện đối chiếu khi cần. Trong chương trình học của các khóa sinh tồn thường dạy các mã 1 giờ thường dùng trong trường hợp khẩn cấp. Những khóa học này có thể hữu ích cho bạn nếu bạn muốn học mã 1 giờ vì lý do thiết thực. Viết ra đoạn văn hay bài thơ yêu thích bằng mã 1 giờ là một cách hay để ghi nhớ bảng chữ cái. Mỗi lần học chỉ nên kéo dài khoảng 20 đến 30 phút để tránh mất tập trung và quá tải bởi thông tin mới. Phần cuối cùng, thử thách dịch mật mã 1 giờ. Bạn hãy học và tự giải mã 1 giờ sau đây nhé. Hãy bình luận xem bạn đã giải đúng chưa. Xin chào và hẹn gặp lại trong video chia sẻ về cách học, cách nhớ, cách nhận nhanh Semaphore. Đừng quên like, share, đăng ký kênh để được kỹ năng.
Cách phát một sờ như sau. Các bạn đặt còi vào miệng, và tè thì các bạn cứ thổi tự nhiên, còn tịch thì các bạn dùng lưỡi để đè lưỡi gài của còi lại, sẽ phát ra tiếng tịch. Chúc các bạn thành công.